Trong tự nhiên, có những loài sinh vật phát triển theo những hướng kỳ dị đến mức khiến các nhà nghiên cứu phải tranh luận cả đời về nguồn gốc tiến hóa của chúng. Một số loài sở hữu giác quan nhạy bén, số khác lại có lớp vảy kiên cố hay tốc độ vượt trội. Nhưng cũng có những sinh vật chọn con đường sinh tồn tinh vi hơn, lợi dụng ánh sáng, độc tố và khả năng thích ứng cơ thể để chế ngự kẻ thù mà không cần dựa vào kích thước hay sức mạnh thuần túy. Nằm trong nhóm những tạo vật độc đáo bậc nhất, loài này được xem như minh chứng sống cho sự sáng tạo không giới hạn của hệ sinh thái. Gypceros là loài Bush wyvern nặng nhất được ghi nhận. Chúng được xem là họ hàng gần nhất của loài Pachirisu đã tuyệt chủng, chia sẻ cấu trúc thân hình tương tự nhưng không có lớp vỏ cứng như tổ tiên. Loài này sinh sống chủ yếu tại các khu đầm lầy và vùng ngập nước. Thỉnh thoảng, chúng cũng được bắt gặp trong rừng rậm và đồng cỏ. Điều đặc biệt là Gypceros còn xuất hiện tại môi trường sa mạc như đồng bằng hướng gió, môi trường lạnh giá như vách băng sắc nhọn, hay nơi có nhiệt độ cao như lưu vực giếng dầu, hoặc thậm chí là tàn tích Wyveria, cho thấy khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của chúng. Gypceros có thân hình to lớn và nặng nề, không giống những loài wyvern khác. Gypceros hoàn toàn không có vảy hay lớp mai nào bao phủ cơ thể. Thay vào đó, chúng sở hữu làn da cao su rất đàn hồi, giúp chúng có thể hấp thụ các cú đánh từ nhiều loại tấn công khác nhau. Làn da cao su chống thấm nước khiến chúng thích nghi hoàn hảo với các môi trường ẩm ướt. Ngoài ra, làn da còn có khả năng bảo vệ Gypceros khỏi những cú sốc điện. Gypceros tỏ ra một mùi kỳ lạ, đặc trưng, có thể do chất độc trong da hoặc do nhiều loại vi khuẩn sinh sống trên lớp da. Và vì do chất độc trong da, Gypceros có khả năng kháng cao với các loại độc khác mà chúng có thể gặp trong môi trường sống. Một số giả thuyết cho rằng lớp da này có thể là sự thích nghi để chống lại Kizu, nhưng điều này chưa được xác nhận. Cơ quan nổi bật nhất là màu phát sáng trên đầu, được chúng sử dụng như phương tiện phòng thủ cuối cùng trước các mối đe dọa. Chiếc mào này hình thành từ khoáng vật và tinh thể mà sinh vật nuốt vào. Mào được gắn với một nhóm cơ chuyên dụng cho phép điều khiển linh hoạt. Khi Gypceros đập mào vào chiếc sừng lớn, đầu cùn ở mõm, khoáng chất vỡ ra, tạo phản ứng ánh sáng cực mạnh, làm lóa mắt và làm choáng những sinh vật xung quanh. Bên trong mào đôi khi chứa cả những vật liệu quý như light crystal. Gypceros hoàn toàn miễn nhiễm với flashbox và flashbomb, có lẽ là do chúng thường xuyên tiếp xúc với những ánh sáng từ mào của chính mình. Mào của Gypceros có thể bị phá vỡ, khiến chúng không thể làm lóa mắt kẻ thù. Hộp sọ của chúng ngắn và chắc, với sống mày và gò má nổi rõ, mỏ cong và răng nhô rõ rệt, được trang trí bằng 5 gai sừng ở vùng cằm, cùng một sừng lớn ở mõm dùng phối hợp với mào. Toàn thân có màu xanh xám mờ, phần bụng chuyển sang sắc kem, đuôi, màng cánh và dải chạy dọc cổ mang màu nâu hồng. Ngực và mặt dưới bàn chân có lớp da xếp nếp màu xám nâu. Mỗi cánh có 3 ngón hỗ trợ màng cánh, còn một ngón cái to khỏe. Toàn bộ phần cánh cũng mang tính kháng độc và kháng điện. Đuôi của Gypceros đặc biệt đàn hồi và có thể kéo dài hơn gấp đôi độ dài ban đầu, dùng để vụt mạnh như roi. Chân sâu khỏe, cơ bám lực tốt. Bên trong cơ thể Gypceros còn sản sinh một loại dịch được gọi là Dash Echas. Nhờ đó mà nó có sức bền vượt trội. Nhờ sức bền cao và lực bám mạnh, Gypceros có thể chạy dọc tường và cả trần han. Khi tức giận, vùng da màu kem nhạt xung quanh mắt Gypceros sẽ chuyển sang màu đỏ thẫm. Gypceros sở hữu túi độc có thể tạo ra một dạng dịch độc bay hơi. Khi phun, độc tố thường xuất hiện dưới dạng khối nhớt dính, bám vào địa hình trong thời gian ngắn và có thể hòa tan trong nước. Chất độc của Gypceros đủ mạnh để làm héo cây cối và mùa màng gần đó, khiến loài này trở thành mối phiền toái đối với một số người. Tuy độc tính không mạnh bằng nhiều loài khác, nhưng tiếp xúc lượng lớn vẫn gây nguy hiểm. Gypceros chiếm vị trí trung gian trong chuỗi thức ăn, là loài nhút nhát bẩm sinh nhưng lại rất tò mò và được đánh giá là thông minh hơn nhiều Bush wyvern khác. Gypceros là loài ăn tạp, nghĩa là chúng sẽ ăn hầu như bất cứ thứ gì có thể cắn được. Món khoái khẩu đặc biệt của Gypceros là Flashbud và Thunderbud. Chúng đặc biệt bị thu hút bởi những vật sánh bóng, thường đánh cắp đá quý, tinh thể hoặc quặng từ thợ săn. Nếu món bị lấy là thực phẩm như thịt, con trùng hay nấm, chúng sẽ ăn ngay lập tức.
Nguyên nhân được cho là loài này dễ nhầm cách vật lấp lánh với Flatbug và Thunderbird. Một nguyên nhân khác vẫn chưa rõ, nhưng người ta tin rằng con Gypceros được đi thu thập và lấy trộm các vật sắn bóng để trang trí tổ của mình nhằm thu hút Gypceros cái. Gypceros còn được phát hiện Antostor, một loại nấm có đặc tính độc. Có vẻ như chúng có thể chuyển hóa độc tố từ thức ăn để bổ sung cho túi độc của chúng. Tuy nhiên, điều này chưa được kiểm chứng. Gypceros là con mồi tự nhiên của loài Nucella. Loài này đã được quan sát thấy lột da của Gypceros sau khi mắc kẹt trong mạch nhện và sử dụng lớp da của chúng như một dạng giáp thô sơ. Trong chiến đấu, Gypceros sử dụng kết hợp chớp sáng, phun độc, tấn công bằng mỏ và quật đuôi đàn hồi. Khi bị dồn vào góc hoặc khi các biện pháp phòng vệ không hiệu quả, chúng sẽ giả chết để đánh lừa đối thủ. Theo báo cáo, Gypceros có thể giả chết trong nhiều giờ nếu cần. Một số thợ săn thậm chí đã thu thập các bộ phận của chúng trong khi chúng vẫn còn sống. Nếu kẻ thù đến quá gần, chúng sẽ bật dậy tấn công bất ngờ. Hành vi này được ghi nhận ở cả họ hàng gần nhất của loài này là Purple Gypceros.